Hút thuốc. Trời ơi. Nó tắm thơm thôi rồi không ai ẩm hết trơn á, Bỏ nằm đây từ sáng giờ chờ không ai ẩm hết đi á. trơn Ôi luôn. tội nghiệp quá mà, thấy Biết vậy không tắm luôn hả con? Tắm cho sạch không? sẽ thơm tho, cuối cùng không ai ẩm hết á. Ôi không ai ẩm hết trơn á, nằm hú é vậy nè không ai ẩm hết á. Mà không ngủ luôn chứ, nằm không ngủ luôn, nằm trên mình luôn, không thèm ngủ luôn. Si với Hà Di đi chơi mất tiêu luôn. Ăn kem mình luôn, không cho người ta ăn luôn. Ồ coi kìa, muốn ngồi luôn à. Làm gì vậy? Hả? Làm gì vậy? Hả? Làm gì vậy? Nói gì, mét cái gì? Mét gì á? Cha hút thuốc nè, nghe mùi. Mặt ngầu quá hả con? Làm mặt ngầu lên sao? Giận người sáng giờ á. Giận người sáng giờ đó, đừng giỡn nha. Tôi la lên cái là hả nhà chạy hết luôn á. Nửa đêm la bả hết mấy cái nóc nhà luôn, quá sợ con luôn, La lên là chạy hết quá sợ con luôn. á. Yeah.